Gần đến ngày Tết, Thành Đào Hoa dắt theo con về cầu xin nhà Tam Phòng giúp đỡ. Cùng lúc đó, Tam Phương Phương đang vác bụng bầu lớn đến cửa cầu xin Thành Lão Đầu và Thành Lão Thái tha thứ. Sau khi nghe về tình hình gần đây của Phúc Bảo, ai nấy cũng đều bắt đầu toan tính. Ha ha ha, tay nghề trói lợn của Nhiên không uổng công học. Kẻ nào to gan dám đối xử với anh Tiểu Thiên của tôi như thế hả? Tốt nhất đừng để tôi bắt được, nếu không thì hừ. Anh Tiểu Thiên, em không sao, anh về đi, đừng gánh vác một mình. Vào đây, ta có chuyện muốn hỏi con. Ông nội, chuyện ta bảo con làm, sao lại thành ra thế này? Nói đi, khai ra rành mạch cho ta. Trước khi ngất vẫn đang giao dịch với họ Liễu, tỉnh lại thì hầm ngầm trống không rồi, đồ đạc trong nhà mất sạch sành xanh. Rốt cuộc là ai có thể dọn sạch cả kho đồ cổ mà không để lại một chút dấu vết nào? Chắc chắn là tên họ Liễu đó. Bọn chúng biến mất, đồ đạc cũng không còn. Không thể nào là hắn, bọn chúng không ngốc đến mức hủy giao kèo đâu. Chắc chắn còn có kẻ khác. Nhưng là ai chứ? Hai ông cháu vắt óc suy nghĩ mà không ra. Nhà họ Cao từ đó nghèo rất mồng tơi, đến cơm thừa canh cặn cũng chẳng có mà ăn. Gần đến Tết, nhà Tam Phòng họ Thành đang dán câu đối. Tiếng cười nói vui vẻ, con cái lại giúp bố dán câu đối nào? Dạ vâng. Mau xong còn vào ăn sáng nào. Đang Tết nhất thế này mà ai vội thế nhỉ? Đào Đào muội, anh ba, có phải Lưu Lão Tam lại tác động vật lý với em không? Đừng, anh đừng đi. Vào nhà trước đã, ăn chút gì đi. Cô ấy vốn dĩ định về nhà cũ trước, nhưng lại bị chị dâu cả Triệu Quế Hoa chặn ngoài cửa, chửi mắng cô đừng có ám quẻ trước cửa nhà người ta. Cho đến lúc này cô mới biết các anh trai đã sớm chia gia tài. Trong lúc đường cùng, mới ôm lấy hy vọng cuối cùng mà gõ cửa nhà anh ba. Hai đứa con gái của em không thể để hắn đem đi bán nữa. Hy vọng anh ba bằng lòng giúp em. Vợ ơi, Đào Hoa về rồi, bà dọn thêm bát đũa nhé. Tôi đưa cô ấy đi tắm rửa, chỉnh đốn lại chút. Giọng của Thành Hướng Dương không hề kìm nén. Trình Vượng Thúc luôn cảm thấy lời này là nói cho nhà cũ ở sát vách, cho cả nhà bên đó nghe. Biết rồi, bà làm nhanh tay lên chút đi. Cái con bé này, con nhìn gì thế? Lát nữa cô Đào Hoa vào là con thấy ngay thôi mà. Vương Tuệ Phương trong lòng cảm thấy hơi lạ. Trước đây chẳng thấy con gái quý cô em chồng đến vậy. Sao lần này lại tỏ vẻ mong đợi thế nhỉ? Một lát sau Thành Hướng Dương dẫn Thành Đào Hoa đã sửa soạn xong, xuất hiện ở gian nhà chính. Nói là sửa soạn chứ thực ra chỉ là rửa mặt. Nhưng những vết bầm tím trên người cô ấy cứ hiện ra rõ mồn một đến nhức mắt. Muốn giả vờ không thấy cũng không được. Chị dâu đừng nói gì nữa, ăn cơm trước đã. Hesi. Vương Tuệ Phương nhìn cảnh đó. Chuyện của cô em chồng bà cũng biết đôi chút, ở nhà đẻ không được cưng chiều, cả về nhà chồng lại bị hắt hủi vì sinh hai đứa con gái. Nhưng cô ấy là người tốt. Hồi bà ở cữ, Thành Lão Thái keo kiệt từng miếng ăn, nửa tháng trời chẳng thấy nổi một quả trứng. Cũng nhờ Đào Hoa lén lút sang giúp một tay, nếu không chẳng biết phải vượt qua thế nào. Đào Hoa, ăn từ từ thôi, không ai tranh với em đâu. Coi chừng nghẹn, thế này là bị bỏ đói bao nhiêu bữa rồi. Trong lúc Thành Đào Hoa đang ăn ngấu nghiến, tại nhà cũ họ Thành ở sát vách cũng đón một vị khách không mời mà đến. Tăng Phương Phương kể từ sau khi lừa sạch tiền bạc nhà, Thành Lão Đầu và Thành Lão Thái đã tuyên bố cắt đứt quan hệ với cô ta. Đây là lần đầu tiên cô ta quay về. Cô còn vác mặt về đây làm gì? Nhà này không hoan nghênh cô, chẳng phải Tết rồi sao? Con về thăm cha mẹ, còn cả số tiền trước đây lấy đi nữa. Em cũng mang về rồi, chị dâu cho em vào đi. Em đang mang thai mà, lại còn xách bao nhiêu đồ thế này. Cô mang tiền về thật à? Không lừa đấy chứ? Mang đủ cả rồi, chị dâu cứ yên tâm. Tính tình em thế nào? Chị dâu còn không biết sao? Mau vào nhà nghỉ ngơi đi, đi đường chắc mệt lắm rồi. Thấy đồ nặng, nụ cười Triệu Quế Hoa càng niềm nở hơn.
Mau cút đi, chúng tao coi như không có đứa con này. Cha, mẹ, chẳng phải hai người nhớ con lắm sao? Sao giờ người về rồi lại thế này? Ngược lại còn đuổi con đi sao? Ôi cha mẹ ơi, Phương Phương về nhận lỗi rồi, còn mang tiền về nữa. Quế Hoa, cha mẹ đang nói chuyện, cô xen vào làm gì? Anh định sửa em đấy à? Tiền mang về thật rồi, chia gia tài rồi. Chỗ tiền đó chẳng phải là của chúng ta sao? Bỗng nhiên im bặt. Im phăng phắc đến mức nghe được tiếng kim rơi. Con bé Phương, con thật sự trả lại được tiền sao cha? Con biết lỗi rồi, tiền tuy không thể trả hết một lần, nhưng con sẽ bù đắp từng chút một, rồi cũng sẽ đủ thôi. Vừa dứt lời, cô ấy liền lôi ra từ trong túi một xấp tiền lẻ. Cha đến xem còn thiếu bao nhiêu, con sẽ bù sau. Xấp tiền đó nhìn thì có vẻ dày, thực ra chỉ có 10 đồng, nhưng với cái nhà này bây giờ đúng là nắng hạn gặp mưa rào. Nếu Phương đã biết lỗi rồi, bà nó đi làm thịt con gà cho nó đi. Bà đi hấp bát trứng cho nó bồi bổ. Con gà mái già cuối cùng còn phải đẻ trứng đổi muối. Đâu có dám làm thịt đâu. Tôi đi ngay đây, ông ta hoàn toàn quên mất. Cô con gái lớn Thành Đào Hoa vừa bị chính tay ông đuổi đi. Lúc này có được ăn no không? Thành Đào Hoa sinh ra đã tới Nam Thành. Bà Thành khẳng định cô ta khác mẹ. Từ nhỏ đã bị nuôi như cây dại, mà Phương Phương lại được nâng niu như trứng mỏng. Mẹ, sao không thấy anh hai chị dâu, anh ba chị ba đâu à? Mấy cái thứ ăn hại đó sớm đã chia gia tài ở riêng rồi, cứ trốn trong phòng, ăn ngon mặc đẹp, cũng chẳng thèm đem tới hiếu kính bọn ta. Đều tại hai cái mầm họa không yên phận đó. Xúi giục nhau đấy, thật là quá đáng, đó là việc người làm mà. Ngay sau đó, bà Thành đem mọi chuyện gần đây kể lại rành mạch cho Phương Phương nghe. Phúc bảo sao có thể đối xử với người nhà như vậy? Thế này thì quá quát quá. Trong bụng con đang có em bé, đừng có nói bậy bạ. Mẹ, Phúc bảo thật sự linh ứng như mẹ nói sao? Thế mọi người đã tìm thấy sen cho nó chưa? Cha ơi, sao mà không tìm chứ? Nhưng mà hình như cũng chẳng có tác dụng gì. Con đừng có mà tính kế bậy bạ, không thì hối hận không kịp đâu. Ôi, con bé đó đã đánh tiếng rồi. Nếu còn dám làm mấy trò linh tinh này nữa thì nó sẽ khiến tất cả mọi người không được yên thân. Ai mà dám làm gì nữa? Con nhóc đó giờ ghê gớm lắm đấy. Ây ra thôi bỏ đi, con cái đều là nợ cả. Tăng Phương Phương âm thầm tính kế Phúc Bảo. Kết quả bị bại lộ, bị dân làng giải lên đồn. Phúc Bảo nhận được gợi ý từ thiên đạo, bắt đầu mang quà đến tặng nhà Tam Phòng, lấy đó làm vật dẫn để hút vận may. Mẹ, con có cái này cho mẹ. Thế này có ổn không? Con sẽ đưa Phúc Bảo đi thật xa, đảm bảo nó không tìm được đường về. Người ta thực sự sẽ đưa cho nhà mình. Thật sự cho nhiều tiền thế sao? Con mà lại lừa mẹ sao? Nhưng ngộ nhỡ Phúc Bảo biết được, cứ nói là một mình con làm, nó sẽ không đụng đến hai ông bà đâu. Ở nhà chồng vẫn ổn chứ? Cũng vậy thôi, may mà có đứa con làm chỗ dựa. Họ không dám làm gì con, khổ cho con rồi. Ồ, Phúc Bảo về rồi à? Lại đây cô xem nào. Cô lần này về định vòi. Bao nhiêu tiền đây? Nhà này giờ không có tiền cho cô vòi đâu. Cô bỏ ý định đó đi. Phúc Bảo, sao cháu lại nói với cô như thế? Cô còn đặc biệt mang đồ ngon về cho cháu này. Diễn trò gì vậy cô? Cháu đùa tí thôi, cô thương cháu nhất mà. Đừng để động thai, làm em họ cháu sợ chứ còn gì nữa. Cô lớn tướng rồi mà không điềm đạm bằng Phúc Bảo. Làm thằng bé sợ thì tính sao? Đêm nay là giao thừa, bàn ăn nhà cũ đạm bạc, toàn dựa vào chút thịt Tăng Phương Phương mang về chống chế. Tuy nhiên Thành Phủ Bảo chỉ giữ lại phần ăn tối nay, còn lại đem đi bàn với giá trên trời. Chẳng biết mộ tổ có vấn đề gì không nữa. Cứ tưởng được bữa ngon, ai dè chẳng bằng nhà chồng. Cha mẹ, năm mới con biếu ít đồ.
Lão Tam đi làm trên phố có khác, thức ăn thơm hẳn lên. Đừng bảo Lão Tam tôi không nghĩa khí. Vẫn để lại cho nhà anh một bát nhỏ đấy. Thực ra lương thấp thảm thương. Mỗi tháng không phải bù tiền vào là may rồi. Tết nhất mà chỉ mang bấy nhiêu đồ đến biếu cha mẹ sao? Ồ, phải là nhà bác cả cơ. Thật là náo nhiệt quá đi. Vừa hay để kẻ hậu bối này mở mang tầm mắt. Xem bác cả biếu ông bà thứ đồ tốt gì nào. Trong lúc nói chuyện, Thành Vong Thư với thân hình nhỏ nhắn đã tiến từ cửa đến cạnh bàn ăn. Con bé vừa quan sát những thứ trên bàn, vừa tặc lưỡi lắc đầu, ái chà chà. Con bé Vong Thư cũng tới rồi à? Triệu Quế Hoa không dám đắc tội với hỗn thế ma vương này. Triệu Quế Hoa vừa im lặng, những người khác càng không dám lên tiếng. Sợ rằng lỡ sơ sẩy chút thôi là chọc vào vị thần ngốc này. Được rồi, nếu ông bà đều không sao, thì con với bố về nhà trước đây. Dù sao thì mẹ và cô vẫn đang đợi chúng con ở nhà ăn cơm tất niên mà. Khi nhắc đến hai chữ cô đó, ánh mắt con bé nhìn thẳng vào Trình Phương Phương, đang cúi gằm mặt với vẻ biểu cảm gượng gạo. Giọng điệu còn cố ý nhấn mạnh thêm vài phần. Nhìn thấy cảnh tượng họ yêu thương nhau, Thành Vong Thư chỉ thấy cực kỳ mỉa mai. Vậy thì mau về đi. Hai cha con vừa rời chân đi, Trình Phương Phương đã không đợi được mà bắt đầu đâm chọc. Hừ, con gái nhà, anh ba sao ngày càng vô giáo dục thế? Sao có thể nói chuyện với cha mẹ như thế chứ? Thành, lão đầu và Thành lão thái thấy mất mặt nên không nói gì. Hai cha con về nhà, lén kể lại chuyện ở nhà cũ nhưng giấu Thành Đào Hoa. Chỉ sợ cô ấy nghĩ nhiều. Người già mà thiên vị thì ai nghe cũng thấy chạnh lòng. Kệ họ đi, dù sao cũng đã phân ra rồi. Người nhà bên đó thích làm gì thì làm, không liên quan đến mình. Mẹ con nói đúng đó. Chuyện này không liên quan đến mình, không nên xen vào. Ngày tháng nhà mình đang ngày một tốt lên. Kẻ ngốc mới đi dây vào vũng nước đục nhà cũ. Thử đi. Mẹ đặc biệt chiên viên thịt đón Tết này. Trong khi đó Thành Vong Thư thì đang tính toán. Nếu có lợi thì xen vào một chút chắc không sao. Thành Vong Thư cứ ngỡ Trình Phương Phương sẽ nhịn được vài ngày. Không ngờ ngay tối đó bà ta đã hành động. Cô ơi, cô mang đồ ăn ngon cho cháu à? Vừa vào phòng ngồi chưa được mấy câu, Trình Phương Phương giả vờ tìm đồ ăn vặt, nhanh tay rút từ túi ra một chiếc khăn trắng. Bất ngờ bị chặt đầu Thành Phủ Bảo. Cuối cùng cũng hạ gục được con nhỏ này rồi. Hừ, mà con đòi ăn đồ của tao à? Cũng không xem thử mình có còn mạng để mà ăn không? Lại là dáng vẻ quen thuộc đó của Tăng Phương Phương. Cô ta âm thầm mở toang cánh cửa, giao Thành Phủ Bảo cho gã đàn ông đang chờ sẵn ở cửa. Đây là con nhỏ mà cô nói đó hả? Trông cũng chẳng có gì đặc sắc cả. Có là tốt rồi. Anh không thấy dạo này trong thành phố đang bị kiểm soát gắt gao lắm sao? Kể từ khi móc nối được với người trong thành, hắn ta đã nghiện cái cảm giác kiếm tiền nhanh này rồi. Được rồi, đưa đứa trẻ đây, cô mau về đi, tránh để người trong nhà nghi ngờ. Được rồi. Tôi đâu có ngốc. Lần này chắc chắn sẽ không xảy ra sơ suất gì đâu. Trước đó cô ta đã bỏ thuốc vào đồ ăn, đủ để cả nhà ngủ say tới mức sầm đánh cũng không tỉnh. Không ngờ rằng nữ chính được ông trời ưu ái trong thế giới này lại cũng có ngày bị đem đi bán như heo con thế này. Tuy nhiên, Trình Vượng Thúc còn trông cậy Thành Phủ Bảo tìm đồ tốt cho ông ấy. Dĩ nhiên không thể để con bé bị bán thật, cho nên đã ra tay rồi. Á, đau quá, cứu mạng với. Có kẻ bắt cóc trẻ em kìa, mau đến cứu người với. Im miệng, cứu tôi với. Thằng nhóc mập mạp mới 10 tuổi đầu, cân nặng không hề nhẹ, lại còn vùng vẫy, làm tên buôn người mệt đến thở không ra hơi. Đèn dầu lần lượt thắp sáng, dân làng đua nhau cầm đuốc xông tới. Lẽ nào đây là cái bẫy của Tăng Phương Phương? Hắn ta cố gắng hất Thành Phủ Bảo ra, nhưng phát hiện không thể thoát ra được. Thành Phủ Bảo chắc thời cơ. Sau khi cắn mạnh vào tên đó, anh, cái con nhỏ này,
Cô của mày đã bán mày cho tao rồi. Còn dám cắn tao, xem tao xử lý mày đây. Má của Thành Phủ Bảo sưng vù lên ngay lập tức. Lúc này cô ta đã tin rằng mình bị Tăng Phương Phương phản bội. Đột nhiên tên buôn người trợn mắt trắng dã, ngã xuống đất co giật. Như bị nhập vậy, chập chập chập. Đúng là hào quang nữ chính có khác, thế này cũng được luôn. Dân làng kéo đến vây kín xung quanh. Đại đội trưởng cầm gậy gộc hỏi rõ tình hình. Ra lệnh nhốt gã đang co giật đó vào nhà kho. Phải 2 người canh gác. Thực tế là dù hắn có muốn chạy thì chân tay cũng đã bị. Vận may của Thành Phủ Bảo khóa chặt rồi. Thành Phủ Bảo đợi người xông vào, đánh thức cả nhà dậy kể cả Trình Phương Phương.